Phim mới của Lưu Diệc Phi gây sốt ở Việt Nam. Chuyện Hoa Hồng được ca ngợi là tiêu biểu của văn hóa châu Á. Ngay khi bộ phim truyền hình mới nhất, Chuyện Hoa Hồng của Lưu Diệc Phi vừa lên sóng đã gây tranh cãi sôi nổi trên đài truyền hình Việt Nam 1. Bộ phim này không chỉ lấy lòng fan điện ảnh Việt mà còn khiến bông hồng vàng trên tay cô cháy hàng, thậm chí chiếc mũ chóp trên đầu cũng trở thành món đồ thời trang. Chị Tiên quả thực có sức hấp dẫn vô song và thời sự quá. Vẻ ngoài, màn trình diễn, lời thoại và từng lời nói của Lưu Diệc Phi đều thật quyến rũ. Cô ấy không chỉ xinh đẹp mà còn là một diễn viên giỏi. Thành công lớn của vở kịch không chỉ liên quan đến kỹ năng diễn xuất tuyệt vời và sức hấp dẫn cá nhân độc đáo mà còn phù hợp với sự mong đợi của công chúng đương thời đối với vai trò của phụ nữ. Truyền thuyết Vườn Hồng rất được yêu thích ở Việt Nam là một minh chứng nữa cho thấy sự quyến rũ và cá tính của Lưu Diệc Phi. Tác phẩm của cô đã gây chấn động ở Việt Nam. Thần Điêu Đại Hiệp, Rồng và Gia Đình Vàng. Những bộ phim truyền hình này không chỉ mê hoặc người dân Việt Nam mà còn thu hút nhiều khách du lịch đến với đại lý Vân Nam, Trung Quốc. Vinh quang của tiên nữ dường như đã vượt biên giới và vươn tới toàn thế giới. Meng Hua Lu do Lưu Diệc Phi đóng chính nhận được điểm cao 9,6 trên 10 tại Việt Nam. Đây là một nét văn hóa xuất khẩu điển hình. Các bộ phim và phim truyền hình của Lưu Diệc Phi không chỉ giành được sự hoan nghênh rộng rãi ở Trung Quốc mà còn thu hút được một lượng lớn người hâm mộ trung thành ở nước ngoài. Kỹ năng diễn xuất tuyệt vời và hình mẫu nhân vật duyên dáng của cô không chỉ là biểu hiện nổi bật của nền văn minh Trung Hoa tại Việt Nam mà còn thể hiện sức hấp dẫn độc đáo của nghệ thuật, điện ảnh và truyền hình Trung Quốc hiện đại. Chuyện Hoa Hồng luôn thu hút nhiều sự chú ý từ đầu đến cuối và không làm khán giả thất vọng. Kỹ năng diễn xuất của các diễn viên đều rất xuất sắc, đặc biệt là Hoàng Diệc Mai do Lưu Diệc Phi thủ vai được công nhận. Người dân Trung Quốc là nữ anh hùng tốt nhất, thu thập được ngàn ân huệ. 4 nhân vật nam chính trong vở kịch đều giống thần thánh. Nếu không có Lưu Diệc Phi đóng vai như vậy thì khó ai có đủ tư cách đảm nhận. Cuộc sống của Hoàng Diệc Mai bị tình yêu chi phối, ngoại hình nổi bật của cô khiến mọi người không thể không chú ý đến cô. Ở những giai đoạn khác nhau của cuộc đời, cô ấy sẽ luôn gặp phải những điều khác nhau. Là một nam thần điển trai, Lưu Diệc Phi thể hiện trọn vẹn sự đa tài của nhân vật Hoàng Diệc Mai. Hai người chia tay, cãi nhau rồi lại quay lại với nhau, hôn nhau hàng chục lần, ngủ với nhau mấy lần, tưởng chừng đã chia tay hoàn toàn nhưng không ngờ lại quay lại với nhau. Khi Trang Quốc Đông nhận được thông báo nhập học từ Pháp, anh ấy đã gọi điện trước cho mẹ và thậm chí còn không nghĩ đến việc nói với bạn gái mình. Sau khi Hoàng Diệc Mai nhận ra điều đó, cô cảm thấy buồn và tức giận, nhưng Trang Quốc Đông thì tốt hơn. Anh ấy nói rằng bạn gái của cô ấy đang gây rắc rối một cách vô lý và ngày càng trở nên thờ ơ với cô ấy chỉ đơn giản là tắt điện thoại và không nói chuyện với cô ấy nữa. Trong Chuyện Hoa Hồng trước đây của Reuters, Bành Quán Anh và Lưu Diệc Phi là những người có CP nhiều nhất và được mong chờ nhất. Bành Quán Anh cao 1m92, chênh lệch chiều cao so với Lưu Diệc Phi. Ban đầu tôi nghĩ cư dân mạng sẽ thích nhưng ai cũng cho rằng diễn xuất của Bành Quán Anh quá nhờn, bị cư dân mạng ghét vì quá dễ thương. Họ đều tuyên bố sẽ làm một phiên bản rút gọn và xóa toàn bộ cảnh hôn và làm tình. Điều mà mọi người ghét không phải là cảnh hôn mà là phong cách trình diễn của Peng Wanyi. Đây không phải là kiểu thân mật giữa những người yêu nhau có thể khiến trái tim người ta đập thình thịch, giống như anh đóng vai Phó Thần Hành trong bộ phim trước đó, Under the Sun. Kể từ khi anh đóng xong bộ phim này, các vai diễn anh đóng trong các bộ phim truyền hình khác cũng tương tự như Phó Thần Hành. Nhiều khi Bành Quán Anh tương tác với Lưu Diệc Phi không chịu nổi những cảnh quay của Lưu Diệc Phi, Peng Wanyi chỉ có thể đóng những cảnh gượng ép. Một khi đến cảnh hai người yêu nhau như nhau, anh ấy diễn không được tốt, điều này khiến tôi cảm thấy rất khó xử. Bành Quán Anh phải học cách diễn cảnh thân mật, Tô và vũ lực là hai chuyện khác nhau. Thành thật mà nói,
Điều kiện bẩm sinh của Peng Wanyi khá tốt, khi có nhiều mỹ nam xấu xí trong làng giải trí, anh ấy có khuôn mặt khá ưa nhìn và chiều cao 192cm, rất dễ nhận được CP khi đóng chung với một nữ diễn viên. Cảm thấy, Lâm Canh Tân, hãy xuất hiện ngay bây giờ, tôi không thể chịu đựng được nữa. Mặc dù chồng cũ của Lâm Canh Tân là một kẻ khá cặn bã, nhưng ít nhất tôi sẽ không cảm thấy nhờn sau khi xem trailer, đặc biệt là cảnh cha mẹ cô đến gặp cô sau khi cô kết hôn và mang thai. Dù cô không nói gì nhưng chỉ cần nhìn vào mắt người ta cũng có thể cảm nhận được sự bất bình và khao khát của cô. Chuyện hoa hồng, Hoàng Nhất Mi trở thành nữ nhân mặt vàng, vẫn chưa biết sự thật việc Trang Quốc Đông ly hôn. Mặc dù Hoàng Diệp Mai rất tức giận vì điều này nhưng cô đã sớm bị lời nói ngọt ngào đơn giản của Trang Quốc Đông dụ dỗ thay đổi ý định. Khi còn trẻ, cô lựa chọn tin tưởng vào tình yêu nhưng cô chưa bao giờ nhìn thấy rõ những mối nguy hiểm tiềm ẩn trong mối quan hệ này. Khi Trang Quốc Đông được chuyển sang Pháp làm việc, khoảng cách giữa hai người trở thành khoảng cách trước tình yêu. Điều khiến Hoàng Diệp Mai càng buồn hơn là Trang Quốc Đông đã chọn cách giấu kín chuyện này với cô. Phải đến khi vô tình tìm thấy một email từ máy tính của anh, cô mới biết được sự thật. Sự tức giận và bất bình dâng trào trong lòng cô. Hoàng Diệp Mai bùng nổ hoàn toàn, phá hủy ngôi nhà của anh. Cuối cùng, với sự giúp đỡ của Su Căng Seng, cô đã trốn thoát được. Tuy nhiên, điều khó tin là cuối cùng Hoàng Y Mây đã chọn cách tha thứ cho Trang Quốc Đông, thậm chí từ bỏ mọi thứ trong nước vì anh ta và theo anh ta sang Pháp. Ở Pháp, Hoàng Diệp Mai dần dần nhận ra bộ mặt thật của Trang Quốc Đông. Anh ta không chỉ quyết định một sự kiện lớn trong đời như nơi thường trú cho cô mà không được phép, anh ta còn ngoại tình với những cô gái khác. Điều khiến Hoàng Diệp Mai càng ớn lạnh hơn là mẹ của Trang Quốc Đông không những không ngăn cản mọi chuyện mà còn thực sự góp phần vào việc đó. Cuối cùng, Trang Quốc Đông đã chọn một cô gái có gia cảnh khá hơn và bỏ rơi Hoàng Diệp Mai. Trò chơi tình yêu này kết thúc với việc Hoàng Diệp Mai bị bầm tím khắp người. Để giúp em gái vượt qua nỗi đau tinh thần, anh trai cô, Hoàng Diệp Mai đã sắp xếp cho cô đi du học. Hoàng Diệp Mai, người đi học về đã chọn kết hôn với Phang Siêu-en bình thường và đáng tin cậy. Cuộc hôn nhân này không mang lại cho Hoàng Diệp Mai hạnh phúc như mong đợi. Tuy Phang Siêu-en là người lương thiện và có trách nhiệm nhưng anh lại có tư tưởng truyền thống và bướng bỉnh. Sau khi kết hôn, Hoàng Diệp Mai gánh vác mọi công việc nhà, sống trong cảnh nghèo khó và phải chịu đựng bao khó khăn từ mẹ chồng. Hoàng Diệp Mai rực rỡ một thời dần dần bị hao mòn bởi những nhu cầu thiết yếu hàng ngày và biến thành một bà nội trợ bình thường. Cuộc hôn nhân kéo dài vài năm đã biến Hoàng Diệp Mai thành một nữ phụ mặt vàng, luộm thuộm. Cô sống đạm bạc, thậm chí mua quần áo, giày dép rẻ tiền nhất khi về quê thăm họ hàng. Cô từng theo đuổi cuộc sống sang chảnh nhưng giờ đây cô đeo trang sức vàng giả và vóc dáng tăng cân, mất dáng. Tất cả những điều này không phải vì cô không thể thay đổi hiện trạng, mà là vì cô đang cố tình trốn tránh, sợ mắc lại sai lầm tương tự và gặp lại một người đàn ông như Trang Quốc Đông. Vận mệnh luôn thích trêu chọc người khác, điều mà Hoàng Nhất Mai không biết là Trang Quốc Đông chưa bao giờ quên cô. Trong thế giới tình cảm của Trang Quốc Đông, phụ nữ chỉ là gia vị của cuộc sống và không thể thiếu. Phải đến khi gặp Hoàng Diệp Mai, anh mới nhận ra được hương vị của tình yêu. Tuy nhiên, khi đó anh coi sự nghiệp quan trọng hơn tình yêu nên cuối cùng quyết định từ bỏ Hoàng Diệp Mai và kết hôn với Lulu, người có ích cho sự nghiệp của anh hơn. Cuộc hôn nhân này không mang lại hạnh phúc như Trang Quốc Đông mong đợi. Anh dần nhận ra rằng anh sẽ không bao giờ tìm được một người phụ nữ hiểu và yêu anh như Hoàng Diệp Mai. So với Hoàng Diệp Mai, Lulu giống như một ngôi sao trên bầu trời và người kia giống như bùn trên mặt đất. Cuối cùng, Trang Quốc Đông lựa chọn ly hôn chỉ để bù đắp cho sự hối hận trong lòng. Lúc này, Hoàng Nhất Mi không còn là cô gái liều mạng vì tình yêu nữa. Cô đã trải qua những khó khăn của cuộc sống và tìm được lối sống cho riêng mình. Cho dù có gặp lại Trang Quốc Đông, cô cũng sẽ chỉ bình tĩnh đối mặt và không bao giờ nhìn lại.
Tình yêu một thời khó quên này cuối cùng cũng đã kết thúc. Câu chuyện về Hoa Hồng vẫn tiếp tục và cuộc đời của Hoàng Diệc Mai cũng vậy. 2 cuộc hôn nhân, 3 đứa con và 4 mối tình đã khiến cô trưởng thành và rõ ràng hơn về những gì mình mong muốn. Cô ấy vẫn là Hoàng Diệc Mai, người dám yêu và ghét, nhưng cô ấy chỉ bình tĩnh và điềm tĩnh hơn một chút. Lưu Diệc Phi đã chiếm được tình cảm của nhiều fan điện ảnh trong và ngoài nước nhờ khả năng diễn xuất tuyệt vời và trở thành gương mặt sáng trong làng điện ảnh Trung Quốc. Tầm ảnh hưởng của cô đã vượt ra ngoài ngành giải trí và thậm chí cả ra nước ngoài, với tư cách là nền văn minh Trung Quốc. Thành tựu văn chương của chị Tiên dường như vẫn cần phải cải thiện. Chúng ta sẽ phải chờ xem cô ấy còn có gì nữa.